Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái công thức làm bánh bao rất là ngon luôn, dễ làm lắm. Cái lớp bột thì mềm nè, xốp và có cái độ đàn hồi. Phần nhân bên trong thì đậm đà, một món bánh ăn sáng nè, rất là thích hợp luôn. Các bạn có thể làm để dành mình ăn từ từ cũng ngon nữa nha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây 400g thịt nạc vai heo xay ra, hành tím và tỏi, nửa cái củ cà rốt, nửa cái củ sắn nha, hay là củ đậu tất cả mình gọt vỏ cho sạch. Nấm mèo mình ngâm nước cho nở ra khoảng 2 tay nhỏ nhỏ, vài cái cọng hành lá nữa. Rồi bây giờ sẽ xắt củ sắn. Củ sắn này các bạn có thể xắt hạt lựu, hoặc là mình xắt ra mình đem đi xay. Rồi cho vào trong cối cà rốt nè, xay cũng nhanh lắm, mình xay chút là nó nhuyễn xay xong thì các bạn để nó ra một bên. Củ sắn mình cũng xay luôn, tại vì mình xay một chút xíu nữa phần nhân nó quyện hơn. Rồi bây giờ cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Hành tím và tỏi nãy mình cũng xay nè, sẽ đem phi thơm lên. Các bạn xào cho nó thơm lên, cho nó vàng là được Hành tím và tỏi vàng thì cho thịt vô xào. Mình sẽ xào phần nhân Thịt nó săn và nó thơm lên vậy là được. Các bạn sẽ cho 2 loại củ vô. Mình xay thì phần nhân nó nhuyễn. Nấm mèo mình cũng cho vào cùng luôn ha. Các bạn xào với lửa lớn cho nhân nó khô ráo. Mình sẽ nêm vào trong đây 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào. Xóc đều lên cho gia vị nó quyện đều vào trong nhân. Gia vị này mình nêm là nó vừa ăn luôn Rồi bây giờ các bạn cho tiêu xay, cho thêm hành lá vô, đảo sơ nữa là được rồi. Mình tắt bếp, phần nhân nó sẽ khô vậy nè. Phần bột thì mình chuẩn bị ở đây là bột đa dụng hoặc là bột mì cái hiệu này, hoặc là các bạn dùng cái loại bột mì số 8 cũng được luôn nha. Mình sẽ pha 2 loại luôn. Nếu mà các bạn không tìm được cái bột Ngọc Lan thì mình dùng bột đa dụng và bột số 8. Và bên đây là 6g men. Men này là men ngọt men làm bánh mì, các bạn tìm mua trong những tiệm tạp hóa. Và 4 muỗng canh đường, 320ml nước lá dứa xay ra. Rồi bây giờ cho đường vô cái thao. Các bạn cho men vô luôn. Mình trộn sơ nha. Men này nếu mà lường bằng muỗng thì các bạn lường 1 muỗng cà phê bung là 5g Mình trộn đều lên với nước lá dứa. Rồi cho vào 2 muỗng canh dầu ăn hoặc là mỡ heo. Trộn đều lên nữa. Lá dứa thì mình xay ra cái loại lá dứa già, đạm màu nó sẽ đậm và đẹp. Bột thì mình dùng ở đây 500g bột mì Hoa Ngọc Lan, hoặc là các bạn tìm mua cái loại bột mì hoa hồng cũng được nữa. Nếu mà làm cái vỏ bánh màu trắng thì bột nó trắng hơn. Bột số 8 100g nữa. Là 2 loại bột mình dùng 600g nha. Mình trộn đều thì cái phần nước lá dứa nó sẽ rút vào trong bột hết luôn nè. Mình không có thấy bột khô nữa. Bây giờ sẽ nhồi đều lên cho phần bột này nó mịn và nó quyện thành khối là được. Sau khi bột đã quyện thành khối thì mình để 10 phút. Quay qua đây thì phần nhân nó cũng nguội rồi. Mình sẽ chia nhân nha. Mình sẽ chia ra 12 viên nhân. Các bạn chia vậy nè, phần nhân nó đều lắm. Ở đây thì mình dùng trứng vịt hoặc là trứng gà. Các bạn cũng có thể dùng trứng cút, tùy thích nè. Mình dùng 2 loại nè, trứng vịt, trứng gà luộc lên rồi cắt nhỏ ra. Túm cho viên nhân nó tròn lại. Tương tự thì mình cũng làm giống vậy nha. Làm xong để qua một bên. Quay trở lại bột, mình để yên 10 phút cho bột nghỉ. Bây giờ thì các bạn thấy bột nó sẽ hơi mịn hơn vậy nè. Lấy bột ra, các bạn rắc chút xíu bột khô rồi cái mình nhồi lên khoảng từ 3 cho đến 5 phút là được, không cần phải nhồi lâu đâu.
Cái bánh bao này nó dễ lắm, còn bánh mì thì các bạn phải nhồi lâu. Rồi bây giờ mình sẽ chia ra làm hai. Một phần thì để qua một bên. Cái phần này mình sẽ chia ra làm 6 cái viên bột. Mỗi một viên các bạn phủ chút xíu bột áo rồi mình vo tròn lại. Cho cái phần da ở bên ngoài nó láng á. Làm xong thì mình sẽ cán bột luôn nha, không có cần phải để lâu đâu. Phủ chút xíu bột khô. Đây, cái bước này nếu các bạn thấy nó hơi dính thì mình cho một chút bột khô là nó không dính và bột nó cũng không co nữa. Cái cách làm bột này là để cho nhiều bạn hỏi mình á, cán bột vì sao nó bị co. Rồi bây giờ mình cán cái mép nha. Cho cái mép bột nó mỏng, còn ở giữa thì nó dung lên á, đừng có cho nó mỏng quá. Cán cho xung quanh nó mỏng là được à. Rồi, vậy là được rồi nè. Cái bề láng thì mình cho ra ngoài nha. Cho viên nhân vào giữa. Các bạn sẽ xếp từng mép bột nè. Mình xếp lại từng mép thì chút nữa ra cái bánh nó sẽ đẹp. Cái cách gói này là mình thấy đơn giản nhất và mình làm từ từ nè. Các bạn có thể làm theo nha. Cái mối cuối cùng thì mình sẽ xoay cái bánh cho nó tròn lại thì cái mối cuối cùng nó sẽ đẹp. Túm đều cái mép ở bên trên nha, để khi mình hấp lên nó bánh không có bị bung mép. Rồi lót miếng giấy ở dưới nè. Gói xong thì mình để nửa tiếng. Quay trở lại phần bánh, hồi nãy giờ mình để nửa tiếng rồi. Cái bánh nào mà mình gói trước thì sẽ đem đi hấp nha. Còn 6 cái bánh còn lại thì chút mình hấp sau. Khi mà bột các bạn ủ xong thì mình thấy cái bánh nó nở nè, cái cánh nó nở đều ra và nó có cái độ đàn hồi. Vậy là được rồi. Sẽ chất vô trong nồi đem đi hấp. Và cầm lên các bạn cảm nhận cái độ mềm của bánh, nó xốp nó nhẹ tay. Bắt sẵn nồi nước sôi. Nước đã sôi thì mình hấp lửa trung bình 12 phút. Đúng thời gian thì các bạn tắt bếp rồi mình mở nắp nhẹ ra nha. Bánh nở đều, đẹp. Cái tay nó cũng nở đều nè, mịn màng. Sẽ chất cái bánh này ra. Rồi mình đem cái sửng bánh tiếp theo đi hấp. Bánh mình đã hấp xong 12 cái bánh. Mỗi cái một đợt hấp thì các bạn hấp 12 phút với lửa trung bình là được. Bánh rất là ngon luôn á, cầm lên nó có cái độ xốp. Và cái màu tự nhiên từ lá dứa. Xanh cũng đẹp mắt nữa. Có độ đàn hồi ha. Bóng. Cái cách làm này thì bột sẽ không bị co khi các bạn cán mà mình không có cần phải ủ bột trước nữa. Mình gói xong rồi cái mình ủ luôn à. Xốp mềm, thơm mùi lá dứa lắm. Ngon lắm các bạn, dễ làm nữa. Mình thấy cái công thức này ai cũng có thể làm thành công cái bánh bao ngon luôn. Bánh mà lột da được thì bánh bao mới thành công. Thường ăn bánh bao thì sẽ lột với cái lớp da đó bỏ đi, mình chỉ ăn ở bên trong thôi à. Làm bánh bao mà xốp mềm nè, cầm lên nó nhẹ tay và cái lớp da các bạn lột được thì bánh nó hoàn hảo rồi. Đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ những video ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.